Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng ngày 12 tháng 10. Thưa quý vị, một sự kiện gây chú ý dư luận quốc tế vừa qua là việc tàu ngầm hạt nhân tỷ đô của Mỹ đã tông phải một vật thể lạ ở Biển Đông, khiến tàu hư hại và nhiều thủy thủ bị thương. Thế nhưng làm thế nào tàu ngầm Tân Tiến được trang bị cảm biến hiện đại nhất hành tinh lại có thể gặp tai nạn? Phía Mỹ đã có động thái mới nào xoay quanh vụ việc? Đặc biệt Trung Quốc cho rằng Mỹ có hành vi mờ ám nên mới xảy ra cớ sự. Nội dung chi tiết là gì? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng trong ngày của FBNC. Tàu ngầm hạt nhân tấn công USS Connecticut chiều 2 tháng 10 đã tông phải một vật thể lạ dưới mặt nước khi hoạt động trên vùng biển quốc tế ở Biển Đông. Hậu quả là tàu bị hư hỏng phần mũi, nhưng may mắn là lò phản ứng hạt nhân vẫn an toàn, không gây nổ. Theo truyền thông, chính xác thì tàu ngầm lớp Seaworth này va phải vật gì vẫn còn là một bí ẩn, nhưng đáng chú ý hơn cả là làm thế nào sự cố xảy ra với một con tàu hơn 8,5 tỷ đô la của Mỹ. Aaron Amick, cựu chuyên viên định vị thủy âm với 20 năm kinh nghiệm trong lực lượng tàu ngầm Mỹ cho rằng có nhiều nguyên nhân khiến hệ thống cảm biến tối tân trên tàu không thể phát hiện chướng ngại vật trước sự cố. Một trong số đó được chuyên gia kể tên là hải đồ kỹ thuật của Hải quân Mỹ có thể đã có điểm mù, không phản ánh đúng khu vực xung quanh và không phát hiện những ngọn núi có khả năng gây va chạm. Mặt khác, ông Amick thừa nhận Biển Đông là khu vực gây rất nhiều khó khăn cho tàu ngầm bởi hoạt động địa chất ở đây diễn ra thường xuyên khiến địa hình đáy biển thay đổi liên tục. Đây đều là hiểm họa với quá trình di chuyển và dẫn tới va chạm nếu không được phát hiện kịp thời, chuyên gia nhận định với tờ The Drive. Đáng chú ý hơn cả, ông nói cũng không loại trừ khả năng đã xảy ra một vụ va chạm với một tàu ngầm khác. Biển Đông là khu vực rất đông đúc tàu thuyền các loại, là vùng nước giáp ranh với nhiều quốc gia, thế nên bất cứ lúc nào cũng có thể có nhiều tàu ngầm hoạt động trong khu vực. Hiện các nhà chức trách Hoa Kỳ đang tiến hành điều tra đối với sự cố trên. Mặc dù các thông tin công khai rất ít, nhưng một cựu thủy thủ Mỹ cũng nhận định tàu ngầm có lẽ hoạt động quá gần đáy biển và có thể đang thực hiện sứ mệnh do thám. Nói với trang Business Insider, chuyên gia Brian Clark tại Viện Hudson, Mỹ cho rằng việc chỉ có một số thủy thủ bị thương nhẹ cho thấy tàu ngầm có thể đang di chuyển chậm vì ở gần đáy biển hoặc để tránh bị phát hiện. Ở gần đáy biển thì điều bạn có thể làm chắc hẳn là ẩn nấp. Nếu bạn chỉ muốn do thám hoạt động tàu ngầm của Trung Quốc hoặc cố gắng đặt hay lấy gì đó ở đáy biển, theo ông Clark. Cụ thể hơn, giới quan sát nhận định về khả năng tàu USS Connecticut muốn dò thám căn cứ Hải quân Ngọc Lâm ở đảo Hải Nam, nơi Trung Quốc vận hành đội tàu ngầm với số lượng chưa xác định. Cũng đồng quan điểm với ý kiến trên, tờ Hoàn Cầu Thời báo mới đây đã dẫn lời một số chuyên gia cho biết Hải quân Mỹ muốn thu thập dữ liệu địa lý và thủy văn dưới nước để vẽ ra kịch bản chiến tranh với Trung Quốc. Theo đó, tờ báo cho rằng việc Mỹ tăng cường hoạt động tàu ngầm ở Biển Đông không những đang đe dọa đến Hải quân Trung Quốc nếu một cuộc xung đột nổ ra, mà còn ảnh hưởng đến các hoạt động dân sự bình thường khác ở khu vực. Vừa rồi là phần điểm nóng trong ngày của FBNC. Tiếp tục chương trình sẽ là điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, quân đội Trung Quốc mới đây thông báo đã tập trận đổ bộ bờ biển và tấn công chiếm đảo trong vài ngày gần đây ở phía nam tỉnh Phúc Kiến, đối diện với đảo Đài Loan thông qua eo biển hẹp. Khoảng cách đôi bờ chỉ khoảng 315 km. Trung Quốc tuyên bố việc diễn tập không liên quan đến những căng thẳng gần đây. Mặt khác, theo Derek Grossman, nhà phân tích quốc phòng cấp cao của RAND Corporation, cho biết sự quyết đoán quân sự của Trung Quốc đối với Đài Loan tương tự như lần điều động các phi đội kỷ lục áp sát vùng trời Đài Loan tuần trước, có thể sẽ tiếp tục trong 12 tháng tới khi căng thẳng gia tăng giữa hai bên. Ông Grossman nhận định phần lớn điều này bắt nguồn từ việc Trung Quốc muốn thu hút sự chú ý của Hoa Kỳ. Vừa qua, phát biểu trước Quốc hội Nhật Bản về mối quan hệ giữa Đài Loan và Trung Quốc, ông Fumio cho biết ông luôn mong muốn vấn đề được giải quyết thông qua đối thoại giữa các bên liên quan. Ông gọi Đài Loan là một đối tác và người bạn cực kỳ quan trọng. Do vậy, ông chia sẻ, mình có ý định làm sâu sắc hơn mối quan hệ song phương và liên tục theo dõi tình hình an ninh của hòn đảo. Cũng liên quan đến Trung Quốc, đài CCTV đưa tin quân đội Trung Quốc đã điều động các trung đoàn xe tăng tiến qua biên giới Ấn Độ để tiến hành một loạt cuộc tập trận nhằm cải thiện khả năng tác chiến thiết giáp tầm cao của mình. Thông tin được đưa ra sau khi vòng đàm phán thứ 13 cấp tư lệnh quân đoàn của hai quốc gia đã kết thúc trong bế tắc vào cuối tuần qua. Giữa lúc đó, giao tranh lại bất ngờ xảy ra ở biên giới giữa Ấn Độ và Pakistan, khiến 5 binh sĩ Ấn Độ thiệt mạng. Cuộc đụng độ xảy ra với các thành phần ly khai cực đoan ở một huyện miền núi gần biên giới Pakistan. Theo nguồn tin từ quân đội Ấn Độ, chiến dịch ngăn chặn những phần tử cực đoan vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Thưa quý vị, Hải quân Vương quốc Anh đang tăng cường hiện diện tại vùng biển châu Á nhằm đối đầu trực tiếp với Trung Quốc. Cụ thể, hàng không mẫu hạm HMS Queen Elizabeth của Anh đã dẫn đầu một nhóm tấn công tàu sân bay trong cuộc tập trận với quân đội Singapore vào cuối tuần qua. Ngoài ra, Anh Quốc còn có kế hoạch triển khai vĩnh viễn 2 tàu chiến ở vùng biển châu Á. Trong một diễn biến khác, lãnh đạo Kim Jong-un vừa qua gây chú ý trên trường quốc tế khi phát biểu nhân dịp thành lập đảng cầm quyền Triều Tiên vào hôm 10 tháng 10. Những người theo dõi sát tình hình Bình Nhưỡng đã nhận ra ông Kim mặc trang phục khác với thường ngày. Ông mang tất đen và đi giày sandal, còn bộ vest dường như rộng hơn vì nhà lãnh đạo có vẻ tiếp tục sụt cân. Cũng liên quan đến nhà lãnh đạo Kim, mới đây ông một lần nữa khẳng định Triều Tiên chỉ tăng cường phát triển quân đội của mình với mục đích tự vệ. Theo đó, mục tiêu là nhằm đối đầu với chính sách thù địch của Mỹ và việc Hàn Quốc xây dựng quân đội, phát triển khí tài đáng gờm. Một số tin nóng khác liên quan đến đường ống dẫn khí Nord Stream 2, mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cáo buộc Mỹ tìm cách độc chiếm thị trường năng lượng của châu Âu. Ông nói rằng Bắc Kinh phản đối việc Washington chính trị hóa nguồn cung cấp khí đốt từ Nga cho EU. Tại Áo, quốc gia Trung Âu này vừa chào đón tân thủ tướng là ông Alexander Schallenberg. Vụ việc diễn ra sau khi cựu thủ tướng Sebastian Kurz, 35 tuổi, từ chức tuần trước vì bị điều tra cáo buộc tham nhũng. Một thông tin liên quan đến cựu Tổng thống Donald Trump. Vừa qua, ông cho rằng thượng nghị sĩ Mitch McConnell không có can đảm để thách thức kết quả bầu cử năm ngoái. Đồng thời, ông cho rằng ông McConnell giành được vị trí lãnh đạo đảng Cộng hòa ở Thượng viện chỉ vì đã vận động được nhiều tiền và đưa chúng cho các thượng nghị sĩ. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, sáng hôm qua, ngày 11 tháng 10, ở tỉnh Hà Bắc, miền Bắc Trung Quốc, một xe buýt bất ngờ trượt khỏi cây cầu bắc ngang sông. Hậu quả khiến trần xe vỡ nát, 13 người thiệt mạng và một người khác mất tích. Cũng tại Trung Quốc, một công dân nước này vừa có chia sẻ với đài Sky News của Anh về số phận bi thảm của hàng vạn người, thậm chí hàng triệu người bị giam giữ trong các trại tập trung ở khu tự trị Tân Cương, nơi sinh sống chủ yếu của người thiểu số Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ. Xin mời quý vị theo dõi lại bản tin quốc tế nóng phát sóng lúc 15h30 trên kênh FBNC để biết thêm về những chia sẻ gây chấn động này. Tại Mỹ, Cục Điều tra Liên bang FBI mới đây phát hiện một kỹ sư hạt nhân thuộc Hải quân Mỹ và vợ đã tuồn dữ liệu bí mật cho cơ quan tình báo nước ngoài chưa xác định vào năm ngoái. Hai vợ chồng sẽ bị khởi tố do vi phạm đạo luật năng lượng nguyên tử. Phiên điều trần đầu tiên dự kiến diễn ra vào hôm nay, ngày 12 tháng 10 theo giờ Mỹ. Thưa quý vị, một phụ nữ Canada vừa qua đã may mắn thoát nạn khi đang ngủ trên mảnh thiên thạch từ trên trời xuyên thủng nóc nhà, rơi trúng gối nằm. Lúc đầu mọi người nghĩ vật thể lạ xuất phát từ công trình đang xây dựng lân cận, nhưng sau khi hỏi thăm mới đoán đó có thể là thiên thạch và giữ nó lại làm kỷ niệm. Tại Tây Ban Nha, các vết đen mặt trời có thể được quan sát vào hôm 11 tháng 10 từ một khu vực trên quần đảo Canary, báo hiệu một cơn bão địa từ sắp tấn công trái đất. Theo đánh giá của Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ, cơn bão từ này có cường độ 1 hoặc 2 trên thang đo 5 cấp, với cấp 5 là mạnh nhất. Liên quan đến tình hình ở Afghanistan, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vừa nhận định Taliban đã không duy trì những lời hứa của mình về quyền của phụ nữ và trẻ em gái như nhóm này đã nhiều lần tuyên bố. Ông kêu gọi cộng đồng quốc tế cung cấp cho quốc gia Nam Á khả năng thanh khoản cần thiết để ngăn quốc gia này rơi vào tình trạng sụp đổ toàn diện. Một số thông tin về dịch bệnh. Đầu tuần này, hãng dược AstraZeneca của Anh cho biết loại thuốc phòng ngừa và điều trị COVID-19 của họ đang thử nghiệm giai đoạn cuối. Đây là loại thuốc được dùng qua đường tiêm với liệu pháp kháng thể làm giảm 50% nguy cơ mắc bệnh COVID-19 với tình trạng nặng hoặc tử vong ở những bệnh nhân tự chữa trị tại nhà đã xuất hiện các triệu chứng trong 7 ngày hoặc ít hơn. Các cuộc xét nghiệm nhanh vừa được tiến hành tại Bộ Tư pháp Campuchia cho thấy có 5 quan chức vừa trở về sau kỳ nghỉ lễ Chumben đã có kết quả dương tính với COVID-19. Điều này cho thấy rất có thể còn nhiều người nữa mắc bệnh nhưng chưa tìm ra sau đợt nghỉ dài vừa qua. Như thường lệ, tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế. Theo Ngân hàng Thế giới dự báo, tăng trưởng toàn cầu sẽ là 5,7% vào năm 2021 và 4,4% vào năm 2022. Nhưng sự chênh lệch giữa các nền kinh tế tiên tiến và các nước đang phát triển đang ngày càng trầm trọng và đã làm cản trở nỗ lực giảm nghèo cùng cực theo từng năm và trong một số trường hợp là hàng thập kỷ.
Theo kết quả cuộc thăm dò của CBS News trên hơn 2.000 người trưởng thành, hơn 50% người Mỹ bi quan về triển vọng kinh tế của đất nước. Tỷ lệ những người đánh giá nền kinh tế là khá hoặc rất tốt, giảm xuống 37%, mức thấp nhất kể từ tháng 3. Vào ngày 11 tháng 10 vừa qua, giá dầu WTI đã đạt 81 đô la Mỹ một thùng, mức cao nhất kể từ tháng 11 2014 và cao hơn mức tăng gần 5% trong tuần trước. Giá nhiên liệu tăng vọt ở châu Âu và châu Á, đe dọa sự phục hồi của kinh tế toàn cầu. Trong một bài phát biểu trên truyền hình, Thủ tướng Canada Prayut Chan-o-cha thông báo sẽ dỡ bỏ các yêu cầu kiểm dịch đối với những khách du lịch đã được tiêm phòng đầy đủ kể từ ngày 1 tháng 11 trở đi. Ông đã yêu cầu Trung tâm Quản lý Tình huống COVID-19 CCSA và Bộ Y tế phối hợp thực hiện kế hoạch này. Còn bây giờ, thưa quý vị, từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 200.000 lượt tìm kiếm là National Coming Out Day, ngày công khai xu hướng tính dục ở Mỹ 11 tháng 10. Vừa qua, trong một bài phát biểu, Tổng thống Joe Biden chúc mừng ngày lễ này và nói, đã đến lúc cộng đồng người LGBTQ+, sống cuộc sống của họ với niềm tự hào, với vòng tay và trái tim rộng mở, nơi đó mỗi người đều được sống với con người thật sự của bản thân mình. Ông còn khẳng định chính quyền Washington cam kết đảm bảo rằng cộng đồng LGBTQ+ có thể sống tự do, bình đẳng ở mọi nơi trên nước Mỹ. Tổng thống nói, tôi tự hào là lãnh đạo một cơ quan hành chính với các quan chức thuộc cộng đồng LGBTQ+, phục vụ công khai ở các cấp cao nhất của chính phủ và tự hào rằng chúng ta đã cùng nhau đạt được những tiến bộ lịch sử nhằm thúc đẩy các biện pháp bảo vệ và đảm bảo cơ hội bình đẳng cho mọi người. Cuối cùng, ông nhắn nhủ đến các thành viên cộng đồng LGBTQ+, đặc biệt là những ai sắp công khai xu hướng tính dục của mình. Hãy nhớ rằng các bạn luôn được yêu mến, được ngưỡng mộ vì lòng dũng cảm của bạn và luôn có một cộng đồng, một quốc gia dang tay chào đón. Được biết, các hoạt động trong ngày công khai tính dục quốc gia đều hướng tới mục tiêu động viên khích lệ tất cả mọi người thuộc cộng đồng LGBTQ+, tự tin công khai giới tính của mình. Thông điệp của ngày này là hãy cùng nhau tiến tới một cuộc sống cởi mở hơn, thoải mái hơn, nơi đó mỗi người đều được sống với con người thật sự của bản thân mình. Quý vị đang theo dõi chương trình Điểm tin quốc tế. Để kết thúc bản tin hôm nay, xin mời quý vị cùng đến thăm một ngôi nhà vô cùng độc đáo, được thiết kế xây dựng bởi một người xứng đáng được bình chọn là ông chồng tuyệt vời nhất của năm. Ngôi nhà này trông như thế nào? Xin mời quý vị theo dõi đoạn clip ngắn sau đây. Chiều theo sở thích của vợ, một người đàn ông ở Bosnia đã tự tay thiết kế xây dựng một ngôi nhà xoay 360 độ để bà thay đổi vị trí view các phòng trong nhà bất cứ lúc nào. Cụ ông Vujin Kusik, 72 tuổi, chia sẻ với tờ Reuters rằng, cách đây nhiều năm, tôi từng xây một ngôi nhà. Khi đó, cô ấy muốn phòng ngủ hướng ra phía mặt trời mọc, nhưng điều này có nghĩa là phòng khách lại quay lưng với mặt đường. Sau một thời gian, vợ tôi lại phàn nàn về việc không thể nhìn thấy mọi người ở trước sân, khiến tôi phải sửa sang lại mọi thứ. Cuối cùng, để giải quyết mọi yêu cầu, ông bắt tay xây một ngôi nhà có thể xoay vòng trong giây lát để người vợ vừa có thể ngắm người qua đường lẫn cảnh mặt trời mọc. Hiện tại cửa trước của chúng tôi có thể xoay được, vì vậy nếu vợ tôi phát hiện những vị khách không mong muốn đang đi về phía căn nhà, bà ấy có thể quay ngôi nhà đi chỗ khác, người đàn ông nói đùa với Reuters. Theo lời chia sẻ, ngôi nhà có thể xoay vòng tròn trong 24 giờ nếu xoay ở tốc độ chậm nhất. Nếu quay với tốc độ nhanh nhất, nó có thể xoay hết một vòng trong 22 giây.
Hình ảnh về ngôi nhà xoay cũng đã kết thúc chương trình Điểm tin quốc tế hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai lúc 20 giờ trên các nền tảng của FBNC.